cảm ơn các cô dì chú bác anh chị em thời gian qua ủng hộ em mà hôm nay giới thiệu cho mọi người là phúc mọi người nha. Đây cái này là phúc nhập nha, cái bình nó hơi ố nhưng chưa rửa mọi người cảm thấy gì đây là nhà quá trời đã luôn. Cái này là để trong nhà thoải mái luôn nha mọi người. Cái này thì thằng phúc này nó ưa nước, mình trồng đất á, nó có biểu hiện nó bị rụng lá nhiều là cho nó thiếu nước, thì bây giờ mình có đã có cái cây trong nước mình cứ đổ nước là tự động nó hút lên thôi mọi người nha. Hai nước thì dở nha, rửa sạch sẽ cái bình này cho nước mới vô ok thôi, nó có gì đâu, quá đơn giản luôn. Thằng phúc này nó dễ chăm sóc, ý nghĩa tốt, phong thủy cũng tốt, thì dễ dễ hạnh phúc mình em ạ. Phúc cho gia đình nè, may mắn nè, rồi nó có cái không gian xanh luôn, nhìn nó bứt mắt quá trời luôn, nhìn nó mình vui. Là cây đất thì nó có cái đẹp của cây đất mà mình được ngồi cái chậu nữa, nhưng mà mình phải tưới nước mọi người, tưới nước thường xuyên vô. Ví dụ mà cây nước như vậy mọi người, để trong nhà nó thì khi mình đi công tác đi chơi trong 5-10 ngày thì nó cũng không bị hư nữa. Cái này là cây nhập cho nên nó sống trong nhà thoải mái luôn ha mọi người ha. Với lại mình nó không có lớn, nó chỉ là lá thôi. Cũng dễ lắm mọi người, đối với cây có nước như vậy thì mọi người có thể đổ nước vô, mà mọi người đừng có đổ ngập quá chứ còn được, nó hay cho nó vừa đủ cho nó cái rễ chạm nước nó hút là được rồi. Rồi nó một khoảng không gian nó hót hơi nha, nó bảo cho mọi người. Thì cái lá trong nhà mình có thể xịt nhưng mà xịt ít thôi, đừng xịt thường xuyên quá. Tới tuần mình em ra ngoài thay nước rửa sạch sẽ cái bình rồi mình xịt lá nó sạch luôn. Mình để ở ngoài trước chừng 10 phút 20 phút thì nó mình đem vô ha. Thì nó không có bị rụng lá, cái đất như vậy thì đất mình tưới nhiều vô, hai nhà mình tưới một lần, còn cái lá mình xịt sương sương cho mát mọi người ha. Rồi đây là cái size mini để bàn, còn cái đây em chỉ mọi người coi một cái cây bự nữa nè mọi người, có cây bự để ngoài sân để trước cửa đẹp lắm. Đây em đứng thẳng đó mà nó cao hơn em luôn á, em mà 1m6, 2m3 gì đó mà nó cao hơn em cái khoảng mét mét bảy á, mét bảy là từ gốc lên tới rào thôi mọi người, lá quá trời. Trên một like và đăng ký kênh, nếu có clip mới thì đừng để xem ha mọi người. Xin cảm ơn rất là nhiều ạ.